Campuchia, đất nước của những ngôi chùa vàng lộng lẫy và dòng sông Mekong huyền thoại, hiện có dân số khoảng 18 triệu người. Con số này không quá lớn nếu như không muốn nói là khiêm tốn so với những nước láng giềng như Việt Nam hay là Thái Lan. Dân số của Campuchia chưa bằng 1/5 của Việt Nam. Hay nói cách khác, chỉ nhiều hơn vài ba triệu người so với thành phố Hồ Chí Minh sau khi sáp nhập thêm Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Dân số của họ cũng chỉ tương đương với 1/4 của quốc gia hàng xóm là Thái Lan. Nhưng so với Lào thì dân số của Campuchia nhiều hơn gấp đôi, thậm chí là gần gấp 3. Người Khmer chiếm đến quá 90% dân số của Campuchia, là linh hồn của đất nước này, giống như người Kinh ở Việt Nam hay là người Hán ở Trung Quốc. Họ chủ yếu sống ở vùng đồng bằng trung tâm và vùng hạ lưu sông Mekong. Đây là nơi đất đai màu mỡ, lúa gạo trù phú. Ở Siem Reap, ở Phnom Penh, ở rất nhiều nơi khác, bạn sẽ thấy người Khmer có nụ cười hiền hậu và họ nổi tiếng với điệu múa Apsara truyền thống. Nếu mà so với người Việt hay là người Thái, đặc biệt là người Hoa, vốn được xem là nhanh nhạy, linh hoạt và rất chăm chỉ, thì người Khmer có vẻ trầm hơn. Họ nói năng nhỏ nhẹ hơn, ít tranh luận hơn, ít va chạm hơn và một số người nhận xét là họ ít chăm chỉ bằng. Còn nếu dùng những từ ngữ mà chúng ta hay chém gió với nhau ngoài hàng trà đá thì vô kể. Ngoài người Khmer thì Campuchia cũng là nhà của nhiều dân tộc thiểu số. Đó là người Chăm theo Hồi giáo, những dân tộc thiểu số khác và đặc biệt là hai cộng đồng mà chúng ta sẽ nhắc đến, người Hoa và người Việt. Vậy, trong bức tranh của Campuchia, người Hoa và người Việt đóng vai trò gì? Đầu tiên hãy nói về vai trò của người Hoa tại Campuchia. Và người Hoa ở Campuchia thì được chia thành hai nhóm. Đó là những người Hoa gốc Campuchia hay còn gọi là người Khmer gốc Hoa. Họ là những người đã sinh sống lâu đời ở đất nước này từ bao năm nay. Đây là những người truyền thống, gắn bó lâu dài và thường là đã hòa nhập vào xã hội Khmer. Nhiều người đã nói tiếng Khmer như người bản địa. Và nhóm thứ hai đến muộn hơn, những người đến từ đại lục, đặc biệt đông đảo vào hơn một thập kỷ trở lại đây, khi Trung Quốc có sáng kiến vành đai con đường và đầu tư mạnh vào Campuchia. Đây là nhóm lao động, chủ thầu, đại gia, chủ sòng bạc, công ty xây dựng, đến với mục đích kinh doanh ngắn hạn hoặc lợi dụng chính sách nới lỏng của Campuchia. Nói về lịch sử, như là nhóm đầu tiên, thì người Hoa đã hiện diện tại Campuchia từ thế kỷ 13 khi mà Chu Đạt Quan, đây là một nhà ngoại giao Trung Quốc đã đến thăm Campuchia. Chu Đạt Quan là một nhà ngoại giao Trung Quốc dưới thời nhà Nguyên. Ông nổi tiếng nhờ những ghi chép về những phong tục ở Campuchia trong những chuyến thăm của ông. Sau đó thì những người từ Trung Quốc đến Campuchia hầu hết là đàn ông và họ đã kết hôn với những người phụ nữ Khmer tại địa phương. Làn sóng di cư lớn nhất diễn ra vào thế kỷ 19, thế kỷ 20 dưới thời Pháp đô hộ. Họ đến từ những tỉnh miền Nam Trung Quốc như là Quảng Đông, Phúc Kiến, Hải Nam, nhưng đông nhất là người Triều Châu và họ chiếm đến quá nửa cộng đồng Hoa Kiều. Những người này mang theo đầu óc kinh doanh rất nhạy bén, biến Campuchia trở thành một điểm để mà buôn bán, đặc biệt ở Phnom Penh và những cảng biển. Người Hoa mang theo tơ lụa, đồ sứ và cả những kỹ năng làm ăn. Họ mở những tiệm tạp hóa, cửa hàng vải và dần dần đã trở thành xương sống của nền kinh tế Campuchia. Đến nay họ chiếm ước tính từ 1 cho đến 5% dân số, tức là dao động khoảng từ 200.000 người cho đến 500.000 người tùy theo nguồn thống kê. Ở hầu hết những thành phố lớn như là Phnom Penh, Sihanoukville thì các chợ đầu mối, các tiệm vàng, các tiệm thuốc, các tiệm hàng hóa lớn đều do người Hoa hoặc là người Khmer gốc Hoa sở hữu. Đây là một di sản từ thời Pháp thuộc khi mà người Hoa được ưu ái cho buôn bán. Cho đến nay, họ vẫn nắm chuỗi cung ứng, từ nhập hàng cho đến phân phối, bán lẻ cho đến bán buôn. Gần đây thì một cú bùng nổ lớn từ dòng tiền đầu tư Trung Quốc vào hạ tầng bất động sản đã kéo theo một làn sóng người Hoa, đó chính là làn sóng thứ hai. Nơi người Hoa thực sự thống trị là Sihanoukville, một thành phố cảng ở phía nam Campuchia. Từ một nơi yên bình, Sihanoukville giờ đây được gọi là Macau thứ hai vì sự bùng nổ của các sòng bạc, khách sạn và khu nghỉ dưỡng do người Hoa đầu tư. Trung Quốc hiện đóng góp khoảng 50% tổng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, tức là FDI vào Campuchia. Những tòa nhà chọc trời, những khu sòng bạc lộng lẫy ở Sihanoukville đều mang dấu ấn của những nhà đầu tư đến đâu đó từ Bắc Kinh hoặc Thượng Hải. Câu chuyện thú vị ở đây là người Hoa không chỉ làm kinh tế, mà nhiều chính trị Campuchia gốc Hoa, họ cũng đóng vai trò cầu nối giữa Campuchia và các nhà đầu tư Trung Quốc. Điều này giúp Campuchia nhận được những dự án lớn như là đường cao tốc, cảng biển hay thậm chí là các khu kinh tế đặc biệt. Có thể nói là người Hoa ở Campuchia hay ở bất kỳ nơi nào thì cũng hòa nhập rất tốt. Họ học tiếng Khmer, kết hôn với người Khmer, tham gia những lễ hội truyền thống của người Khmer. Nhưng họ cũng vẫn luôn giữ được bản sắc riêng, tổ chức Tết Nguyên đán, xây dựng những trường học tiếng Hoa, duy trì những món ăn đặc trưng của mình. Tuy nhiên mọi chuyện không phải lúc nào cũng suôn sẻ trong lịch sử. Dưới thời Khmer Đỏ, người Hoa bị đàn áp nặng nề vì bị xem là tư sản. Nhiều người bị buộc phải từ bỏ bản sắc văn hóa hoặc bị giết hại. Nhưng ngày nay, với sự hậu thuẫn của Trung Quốc, người Hoa đang vươn lên mạnh mẽ.
Từ góc nhìn của những người Campuchia thì họ lo ngại rằng sự bùng nổ đầu tư từ Trung Quốc lại đang khiến người Campuchia mất đi quyền kiểm soát đất đai và tài nguyên. Ví dụ những dự án bất động sản ở Sihanoukville khiến giá nhà tăng vọt, đẩy người dân địa phương ra khỏi trung tâm. Campuchia là quốc gia nợ Trung Quốc nhiều nhất Đông Nam Á với tổng nợ hơn 9 tỷ đô vào năm 2024, thì trong đó 40% là nợ Trung Quốc. Mỗi khi có dự án hạ tầng nào mới ở Campuchia như là đường cao tốc, cầu, đập thủy điện thì gần như chắc chắn sẽ là tiền từ Trung Quốc, công nghệ của Trung Quốc, nhà thầu Trung Quốc và người Trung Quốc cũng mang luôn lao động của mình đến đây. Nhóm thứ hai chúng ta sẽ nhắc đến trong câu chuyện này đó là người Việt. Nếu như người Hoa là những thương nhân nhạy bén thì người Việt ở Campuchia lại gắn bó với những công việc giản dị hơn như đánh cá, làm nông hoặc là buôn bán, nhưng mà ở một cái phạm vi rất là nhỏ. Người Việt bắt đầu đến Campuchia từ thời nhà Nguyễn đến thời Pháp thuộc. Nhiều người Việt được đưa sang làm công nhân đồn điền hoặc là làm những nhân viên hành chính. Nước dòng chảy tới Nam Vang, viết thơ nhắn lại em khoan lấy chồng. Đó là những cái câu thơ từ rất là xa, nói rằng đã có những người Việt tới Nam Vang, tới Campuchia để làm ăn. Và Nam Vang là tên gọi của thủ đô Phnom Penh thời xưa. Hiện nay người Việt là cộng đồng thiểu số phi bản địa lớn nhất với ước tính khoảng trên dưới 200.000 người theo thống kê chính thức. Nhưng một số nguồn ước tính con số thực tế có thể lên đến từ 400.000 người cho đến 1 triệu người. Người Việt chủ yếu sống ở Phnom Penh và những tỉnh giáp Việt Nam như là Prey Vieng hay là Svay Rieng, đặc biệt là trên biển Hồ, nơi có những làng chài nổi tiếng. Người Việt ở Campuchia thì đóng góp lớn vào nông nghiệp và ngành thủy sản. Nếu bạn biết đến biển Hồ, bạn sẽ thấy những ngôi nhà nổi bập bềnh trên mặt nước, nơi người Việt sinh sống và đánh bắt cá. Người Việt cung cấp một phần lớn sản lượng cá nước ngọt cho các chợ ở Phnom Penh và Siem Reap. Ngoài ra người Việt còn làm những công việc như là thợ may, thợ xây, buôn bán nhỏ ở những khu chợ. Cuộc sống thì không hề dễ dàng. Nhiều người Việt sống trong cảnh nghèo khó, đặc biệt là ở những làng chài. Họ thường không có quốc tịch Campuchia, dẫn đến việc bị hạn chế tiếp cận giáo dục, y tế hay thậm chí là một việc rất đơn giản như là mở tài khoản ngân hàng. Một câu chuyện buồn là năm 2022, chính phủ Campuchia đã yêu cầu di rời những làng chài ở biển Hồ để bảo vệ môi trường, khiến hàng ngàn người Việt mất đi nơi sinh sống của mình. So với người Hoa, người Việt gặp nhiều khó khăn hơn trong việc hòa nhập. Người Việt thường bị xem là ngoại kiều do lịch sử phức tạp giữa Việt Nam và Campuchia. Trong những năm 1970, dưới thời Lon Non, hơn 250.000 người Việt đã bị trục xuất về Việt Nam trong những cuộc thanh trừng đầy bạo lực. Dưới thời Khmer Đỏ, người Việt cũng bị đàn áp không thương tiếc. Dù Việt Nam hiện nay là một trong những nhà đầu tư lớn nhất vào Campuchia, thì người Việt vẫn bị xem là người ngoài ở nhiều nơi. Ngày nay, nhiều người Việt ở Campuchia đã nói được tiếng Khmer và tham gia vào đời sống văn hóa địa phương, nhưng sự hòa nhập vẫn là khó khăn. Việc kết hôn giữa người Việt và người Khmer cũng ít phổ biến hơn so với giữa người Hoa và người Khmer. May mắn thay, vẫn có những tổ chức như Hội Khmer Việt Nam đang hỗ trợ cộng đồng người Việt. Họ tổ chức những lớp học xóa mù chữ, tặng quà Tết, giúp người Việt có quốc tịch. Chính phủ Campuchia cũng hứa hẹn cấp quốc tịch cho người Việt Nam, nhưng việc này thường diễn ra rất chậm. Việt Nam thì liên tục kêu gọi Campuchia hãy đối xử công bằng với người Việt, đặc biệt trong vấn đề di rời làng chài. Có thể thấy, người Hoa và người Việt ở Campuchia giống như hai mảnh ghép khác nhau trong bức tranh dân số của quốc gia 18 triệu người này. Người Hoa với sự hậu thuẫn của Trung Quốc vươn lên mạnh mẽ trong kinh doanh và chính trị. Ngược lại người Việt lại sống khiêm nhường hơn, đóng góp vào nông nghiệp và thủy sản, nhưng đối mặt với sự phân biệt, đối xử và khó khăn về pháp lý. Về kinh tế, người Hoa là những tay chơi lớn với các dự án bất động sản và sòng bạc, trong khi người Việt là những người lao động thầm lặng giữ vai trò quan trọng trong chuỗi cung ứng thực phẩm. Cả hai cộng đồng đều mang lại sự đa dạng cho Campuchia, nhưng cả hai đều đối mặt với những thách thức riêng, từ lịch sử cho đến những vấn đề hiện đại như di cư và hòa nhập. Campuchia, quốc gia 18 triệu người, không chỉ là đất nước của Angkor Wat hay những ngôi chùa lộng lẫy. Và trong 18 triệu người ấy có những người Hoa, có những người Việt, tạo thành một bức tranh sống động nơi người Khmer, người Hoa, người Việt và nhiều dân tộc khác cùng tạo ra sự giao thoa văn hóa hấp dẫn nhưng cũng không ít thách thức. Người Hoa mang đến sự sôi động của thương mại, người Việt góp phần vào sự trù phú của đồng bằng và sông nước. Cả hai đều phải đối mặt với những thách thức. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn like, subscribe và chia sẻ. Và bạn có thể gợi ý bất kỳ một chủ đề nào để bình luận viên Hải Thanh Story có thể thực hiện trong tương lai. Xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.